gần 3 năm rồi, gần 4 năm rồi. More than 7 years. 7 năm 6 tháng và 4 ngày. 9 năm 9 tháng. 11 năm. Hơn 12 năm rồi. 12 năm rồi. 13 năm 2 tháng 11 ngày. 14 năm. 16 năm. 17 năm. Năm nay là được hơn 17 năm, gần 18 năm. Tức là cũng đủ một tuổi thanh xuân rồi đấy. Mình rất may mắn là được làm việc với Eviva được 17 năm rồi. 18 năm. 18 19 năm rưỡi. Đến nay là tròn 20 năm kể từ khi công ty thành lập đến nay. Đường duyên phận có phải là cái gì? Đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi. Thân thiện. Thân thiện. Thân thiện. Thân thiện. Thân thiện. Gia đình. Gia đình. Family. Mình cảm thấy Eviva như là một gia đình thứ hai của mình. Chuyên nghiệp. Chuyên nghiệp. Vui vẻ, đáng yêu nhưng vẫn chuyên nghiệp. Năng động. Năng động. Năng động. Ấm áp. Ấm áp. Ấm áp. Ấm áp. Đoàn kết, yêu thương, Hài hước. Teamworking. vui vẻ, Yêu thương gắn kết. Nhanh, đúng, chuẩn. xanh, sạch và đẹp. Lắng nghe, kiên trì học hỏi và làm việc hết mình. Ý giỏi, ăn hơi nhiều, Có tâm và có tầm, kiên định và kiên định. Kỷ niệm đáng nhớ nhất chắc là mỗi năm ở đây mình đều tăng lên khoảng 2 cân nữa. Rất nhiều đối tác của tôi đã từng nói là nếu mà cứ làm việc hăng say và chăm chỉ thế này thì cuối năm công ty sẽ phát chồng hay là phát người yêu cho ạ. Khi mà phỏng vấn ở Eviva thì Thùy Dương hỏi rằng là anh có biết nấu cỗ không? Chị bảo chị có biết nấu cỗ? Làm sao vậy? Ba mẹ con mình được đi chơi cùng với công ty vào dịp hè. Thì lúc đấy bạn lớn nhà mình được 5 tuổi và bạn bé thì mình đang bầu mới được 4 tháng. Là mình mới vào làm được Eviva được khoảng 6 tháng thì là được khách đến văn phòng tiếp ạ. Tiếp mình không nhớ rõ lắm, chắc khoảng 100-200 đô gì đấy. Mà tôi nhớ nhất đó là tôi được đi cùng với cả công ty đi Thái Lan. Đấy là lần đầu tiên tôi được đi xuất ngoại. Và nhớ nhất là cái buổi tối sau khi cả công ty đi chơi đêm ở Pattaya thì tất cả mọi người thay phiên nhau gõ cửa phòng anh Kiên để xin mì tôm. Chuyến đi Yen Party của công ty tại Moon Garden ở Kỳ Sơn. Đợt đấy là mọi người đi rất là vui, có rất là nhiều kỷ niệm mà đến bây giờ vẫn còn nhớ. Anh chị em trong công ty là được mặc những cái bộ quần áo truyền thống, chơi những cái trò chơi và đọc thơ, rồi sau đó thì mọi người quây quần nói chuyện, đùa chơi với nhau. I had many memorable moments with Eviva team, and if I want to choose one of them, I prefer to choose the moment when I was in Vietnam and I had my birthday party at Eviva office. It was so memorable to me. Đó là vào tháng 3 năm 2011 khi tôi bắt đầu tham gia hỗ trợ đầu tiên tại Gothenburg, Thụy Điển. Thì thời điểm đấy là tôi có cơ hội đi với sếp Hùng và sếp Vân. Và thực sự trong một chuyến đi rất là ngắn là tôi đã học được rất là nhiều thứ từ các sếp. Đã dạy tôi từ những việc là set up gian hàng ra sao, căn chỉnh, trang trí, tiếp khách, tất cả những lời khuyên, những cái hướng dẫn rất là nhỏ chi tiết, cụ thể và đã dạy tôi rất là nhiều. Và cho đến bây giờ thì chắc các bạn cũng nhìn thấy là tôi, Bạch Dương, như một bản sao OCD của sếp Vân, đúng không ạ? Kỷ niệm đáng nhớ nhất của mình thì cũng gắn liền với thời Covid. Đấy là lúc mà mình tạm dừng công tác ở Eviva và sau đấy khoảng hơn 1 năm rưỡi thì mình có quay lại thì cũng được mọi người chào đón rất là nhiệt tình và ấm áp. Cảm giác có vẻ như là được quay trở về nhà, rất là xúc động. Suốt 17 năm thì cái thời gian đáng nhớ nhất thì là cái thời kỳ mà Covid vừa xong thì là mọi thứ trở lại. Thì khi mà Eviva hoạt động trở lại thì mọi thứ bắt đầu từ đầu, chập chững những bước đi đầu tiên. Vui có, buồn có, áp lực có. Mình lại thấy vô cùng tự hào.
kỷ niệm mà đáng nhất, nhớ nhất trong cái cuộc đời mà làm du lịch của mình. Tức là từ khi bắt đầu lớn cho đến bây giờ là chỉ có một con đường là làm du lịch thôi. Thì cái kỷ niệm mà mình đáng nhớ nhất là khi mà kết thúc Covid, thì là năm mà Eviva là đón cái đoàn du lịch Mỹ đầu tiên sang Việt Nam sau Covid, là 123 khách Mỹ là được đón khách từ sân bay Nội Bài để về đến Hà Nội. Thì khi mà đón được đoàn thì mình có nói chuyện với cả bên hướng dẫn viên, thì các bạn ấy cầm mic và các bạn ấy nghẹn ngào không nói được lên lời. Thì cái đấy là cái kỷ niệm mà mình thấy là xúc động nhất, mà đáng nhớ nhất trong cuộc đời làm du lịch của mình. Chúc cho 20 năm tới của Eviva có thể kế thừa những truyền thống tốt đẹp và phát huy những cái năng lượng trẻ của các thế hệ hiện tại để làm nên một tên tuổi Eviva bền vững, phát triển một cách bền vững, và đại gia đình Eviva luôn luôn yêu thương và gắn bó với nhau. Chỉ tiêu mỗi năm đề ra ở cuối mỗi buổi tổng kết mỗi năm thì năm sau chỉ cần đạt gấp rưỡi, gấp đôi, thế là được. Chúc mừng cho Eviva 20 năm và nhiều 20 năm tiếp theo không ngừng phát triển bền vững. Đấy, mọi người trong công ty đều vui vẻ và hạnh phúc, thu nhập ngày càng cao. Chúc cho Eviva càng ngày càng phát triển, là để làm sao mà nói đến Eviva ai cũng phải wow, bạn làm Eviva à? Chúc cho công ty Eviva mãi mãi tiến lên, lúc nào cũng là trong top đầu mà uy tín của ngành du lịch Việt Nam. Nhân 20 năm thành lập công ty thì tôi xin chúc công ty ngày càng phát triển. Tổ tour thì chốt được nhiều đơn, tổ visa thì suốt ngày cắm mặt vào màn hình, tổ kế toán suốt ngày cãi nhau để chuyển kịp tài khoản cho khách, và chúc Bạch Dương suốt ngày cười không ngậm được miệng và hơn hết là chúc thu nhập của cả công ty ngày càng Chúc công ty mọi người luôn mạnh khỏe, vui vẻ và mọi người phấn đấu làm việc để có cái kỷ niệm 20 năm nữa. Nhân dịp kỷ niệm 20 năm công ty, chúc Eviva phát triển mạnh mẽ, phát triển bền vững, phát triển thịnh vượng. Chúc các thành viên của Eviva thật nhiều sức khỏe và có thật là nhiều tiền. Mình chúc cho công ty Eviva phát triển vững chắc với những bước tiến mới trong thời gian tới, và bên cạnh những thành công về mặt doanh thu thì sẽ đóng góp được nhiều cho xã hội. Công ty bách phát bách chủ vươn tầm châu lục. Chúc công ty càng nhiều khách hơn và chết rồi chị ơi. Chúc công ty 83, 86 mãi đỉnh.